Ở tập trước, cô gái cùng chồng dự định lên thành phố để mua sắm một phen. Khi họ đi ngang qua đơn vị, vẻ đẹp xuất chúng của cô gái đã lập tức thu hút sự chú ý của mọi người, khiến các binh sĩ thi nhau ngoái nhìn và vây quanh. Nối tiếp tập trước, sau khi đến thành phố, hai người đỗ xe gần trung tâm thương mại. Lâm Thủ Vinh đi thẳng đến cửa hàng quần áo. Mẫu mã ở trung tâm thương mại này cũng khá đa dạng. Cô ấy đã chọn được không ít đồ, có đủ cả váy lẫn quần. Nhân viên cửa hàng đứng bên cạnh nhìn cách ăn mặc của cô, nhìn là biết ngay một vị khách giàu có, nên đã vô cùng nhiệt tình giới thiệu. Chẳng mấy chốc, hai người đã xách túi lớn túi nhỏ đi ra. Hết bao nhiêu tiền em gửi lại anh? Đi mua quần áo với vợ mà còn để em trả tiền. Vậy thì anh ra cái thể thống gì nữa, vợ gì chứ? Chẳng phải chúng ta đang bồi đắp tình cảm sao? Chúng ta có giấy đăng ký kết hôn mà. Dù là bất kỳ nguyên nhân gì, hiện tại em chính là vợ anh. Chi phí khi đi ra ngoài đương nhiên anh phải gánh vác. Em muốn mua gì thì cứ mua, đừng có tiếc tiền. Anh cũng hào phóng thật đấy. Mấy bộ quần áo này lúc nãy em xem giá hơn 400 tệ đấy. Bằng mấy tháng lương của anh luôn rồi. Ngộ nhỡ đôi ta không thành, anh không sợ tiền mất tật mang sao? Sao em biết là sẽ không thành? Pham là chuyện gì cũng có hai mặt của nó. Em nói là ngộ nhỡ mà. Chuyện tình cảm ai mà nói trước được cơ chứ? Không có ngộ nhỡ gì hết. Gì mà gọi là không có ngộ nhỡ chứ? Vì đồ mua cũng khá nhiều, nên hai người mang tất cả cất vào trong xe. Sau đó tìm một quán ăn uống qua loa một chút rồi quay về. Chớp mắt một tuần đã trôi qua. Khi Lâm Thủ Vinh và Lý Hồng Mai đang tán gẫu, thì thấy Tạ Lương hớt hớt hải chạy tới. Chị dâu, có việc gấp, lữ trưởng đang tìm chị đấy. Tìm tôi có việc gì vậy? Không phải tìm bác đâu ạ, mà là tìm vợ của đoàn trưởng chúng cháu. Có chuyện gì thế? Có việc gì sao? Tôi thấy cậu có vẻ đang rất gấp. Chúng cháu ở bên phòng, phát hiện ra mấy kẻ có hành tung lén lút. Thấy có một đứa trẻ người nước ngoài ở đó, chắc là bị đám người kia bắt đi. Mấy người trong đơn vị đều biết lõm bóm, tiếng Anh không tốt nên khó giao tiếp. Đứa bé đó chắc là bị dọa cho khiếp vía rồi, trông rất sợ hãi. Đoàn trưởng bảo cháu mời chị qua xem thử. Cậu dẫn đường đi, tôi đi xem sao. Vậy bác không làm phiền mọi người nữa. Bác ra vườn rau xem thế nào. Lát nữa bác mang ít rau xanh qua cho cháu. Đa tạ bác gái. Rất nhanh, Tạ Lương đã đưa Lâm Thủ Vinh đến tòa nhà văn phòng. Em Thủ Vinh, em đến thật đúng lúc. Nghe nói em từng làm biên dịch. Xem có thể giúp chúng ta hỏi ra được điều gì không? Lữ trưởng, mọi người đông quá. Đứa trẻ trông có vẻ hơi sợ hãi. Tìm một căn phòng trống đi, để em nói chuyện riêng với đứa bé một chút. Lữ trưởng nhìn đám binh lính đang vây quanh. Đúng là dọa người thật. Được rồi, tất cả giải tán đi. Cậu đưa vợ. Cậu đến văn phòng trống ở tầng 1 ấy. Được, văn phòng tầng 1. Lâm Thủ Vinh đưa đứa trẻ vào trong bắt đầu trò chuyện. Mà những người ở bên ngoài đều im lặng đến lạ thường. Lắng nghe cuộc đối thoại bên trong, ánh mắt mọi người nhìn Thẩm Kim Hàn đều đã thay đổi. Trong quân đội đều đồn rằng vợ của đoàn trưởng Thẩm rất nũng nịu, còn phải thuê người chăm sóc. Nghe nói còn có vợ quân nhân. Trông thấy Thẩm Kim Hàn giặt quần áo cho vợ. Điều đồn là anh rước một tổ tông về nhà. Giờ thì hay rồi, vị tổ tông này ngoài việc không làm việc nhà thì cái gì cũng giỏi. Vừa biết lái xe, vừa biết cả Tây y lẫn Đông y. Giờ nói tiếng Anh cũng trôi chảy vù vù. 20 phút sau, lữ trưởng thấy Lâm Thủ Vinh đi ra. Sốt sắng hỏi đứa trẻ đã nói gì. Đám người chúng ta bắt được có quan hệ gì với nó? Chuyện này có chút khó giải quyết. Dựa theo lời đứa bé nói, thằng bé cùng gia đình từ nước ngoài đến đây bàn chuyện làm ăn. Sau đó giữa đường thì bị bắt đi. Hơn nữa thằng bé nói vừa tỉnh dậy đã thấy người lạ. Tôi nghi ngờ là bị đánh thuốc mê. Đám người các anh bắt được là bọn buôn người hay là ai? Nếu là vì chuyện làm ăn mà bắt đi, thì chắc chắn vụ làm ăn này rất lớn, liên quan đến một số vấn đề cơ mật, nên mới có người muốn phá hoại. Thẩm Kim Hàn liếc nhìn lữ trưởng. Sau khi được đồng ý, mới nói danh tính của đám người đó rất khả nghi. Nghi là gián điệp nước ngoài, ngoại hình khá giống người bên mình. Hơn nữa đã uống thuốc độc chết rồi. Nói như vậy, có lẽ chúng ta đang có dự án hợp tác với người nước ngoài. Có vẻ là vụ làm ăn vật tư khá quan trọng. Có kẻ không muốn chúng ta thương thảo thành công, nên đã bắt cóc con của người ta để phá hoại quan hệ hợp tác. Cha của đứa trẻ tên là Ba Dân. Lữ trưởng có thể báo cáo cái tên này với cấp trên. Ánh mắt lữ trưởng nghiêm nghị. Có thể thấy ông ấy cũng đang khá tức giận, nhưng vẫn kìm nén được. Thật sự cảm ơn cháu nhiều. Nếu không nhờ cháu, mấy tay trình độ nửa vời của chúng ta còn lâu mới dỗ được đứa nhỏ. Đúng rồi, cứ để đứa bé ở nhà cháu trước nhé. Tôi thấy nó không hề bài xích khi ở cùng cháu. Được ạ, vậy tạm thời cứ ở chỗ cháu đi. Cháu có thể giao tiếp bình thường với thằng bé. Lâm Thủ Vinh dắt đứa nhỏ đi ngang qua khu tập thể, lại khiến không ít người nổi máu tò mò. Ôi trời đất ơi, vợ của đoàn trưởng Thẩm trông có vẻ rất giỏi giang nhỉ. Người ta chẳng phải lúc nào cũng giỏi đó sao?
Dùng kim châm làm người ta liệt luôn. Lại còn biết lái xe nữa. Lần trước tôi nhìn thấy rồi. Thành thạo lắm luôn. Giờ đến tiếng nước ngoài cũng nói trôi chảy thế kia. Tôi thấy không phải Lâm Thù Vinh không biết làm việc, mà chỉ là không muốn làm thôi. Người ta bản lĩnh đầy mình đấy. Đoàn trưởng Thẩm bao dung một chút cũng không có gì lạ. Vừa khéo cô ấy lại xinh đẹp như vậy, để trong nhà ngắm thôi cũng đủ bổ mắt rồi. Lâm Thù Vinh chẳng thèm bận tâm đến mấy lời đàm tiếu đó. Sau khi đưa đứa trẻ về nhà, Lý Hồng Mai cũng liền đi theo sau. Chị dâu, sao chị lại tới đây? Đây là mấy bộ quần áo cũ của con nhà chị. Hồi đó may hơi nhỏ nên nó chưa mặc được bao giờ. Vẫn còn mới nguyên. Nghi tới chỗ em không có đồ của trẻ con, để thay giặt. Còn cả mấy món đồ chơi này nữa, cũng là đồ cũ của bọn nhỏ nhà chị. Chị chẳng nỡ vứt đi, nên mang qua cho em dùng tạm lúc cấp bách. Cảm ơn chị dâu nhiều ạ. Thật sự là thằng bé này người ngợm lem nước quá. Em đang định tắm rửa cho nó đây. Không có quần áo thay thì đúng là phiền phức thật. Được rồi, vậy chị về trước đây. Em thiếu cái gì thì cứ bảo với chị. Nói xong, chị ấy vội vàng rời đi. 9 giờ tối, Lâm Thù Vinh đưa đứa trẻ vào phòng mình, dỗ dành cho thằng bé ngủ say. Vừa ra ngoài thì gặp Thẩm Kim Hàn mới về. Hôm nay anh hơi bận, nên về hơi muộn. Anh ăn gì chưa? Em có nấu mì, thằng bé ăn trông ngon lành lắm. Có điều nó ngủ trên giường em rồi. Xem ra là mệt lả rồi. Hôm nay lữ trưởng đã gọi điện cho lãnh đạo cấp trên rồi. Đã xác nhận cậu bé người nước ngoài này là một nhân vật đặc biệt. May mà đã tìm thấy thằng bé. Nếu để mất chìa khóa ở chỗ chúng ta, thì không chỉ không hợp tác được mà còn đắc tội với một nhân vật lớn. Cấp trên biết chuyện này đã hạ lệnh điều tra. Chỉ là không được tiết lộ tung tích của đứa trẻ. Vì vậy ngày mai phải lập tức hộ tống thằng bé về kinh thành. Có cần em đi cùng không? Vì em có thể giao tiếp với nó, cũng có thể làm cho nó cảm thấy an toàn hơn. Đúng rồi, em có đồng ý chuyện này không? Nếu em không muốn, anh có thể thưa lại với lữ trưởng, để trên thành phố cử một phiên dịch viên xuống cũng được. Đã ở đơn vị gần 1 tháng rồi. Đúng là có chút buồn chán thật. Cũng không thể cứ ở mãi đây để bồi đắp tình cảm, mà chẳng đi đâu được. Ở thủ đô em vẫn còn bạn bè nữa. Sẵn tiện nhân cơ hội này, em sẽ đến thủ đô xem sự nghiệp của mình thế nào. Tiện thể đi tìm cô bạn An Đại chơi một chuyến. Được chứ, anh cũng tiện thể lo vài việc khác. Tiện đường hộ tống đứa nhỏ về thủ đô luôn. Em sẽ ở lại đó một thời gian. Chắc là cần khoảng nửa tháng đấy. Được, vậy anh đợi em về. Lần này anh không thể đi cùng em được. Anh còn có nhiệm vụ khác. Em yên tâm, lần này hộ tống đứa nhỏ về thủ đô. Lữ trưởng đã chọn ra vài người rất giỏi đi cùng. Đến nơi đó sẽ có người chuyên trách đón tiếp. Chờ đứa bé gặp được người nhà, thì em không cần phải làm gì nữa rồi. Tập trước nói đến việc cô gái được quân đội gọi đến giúp phiên dịch. Biết được thân thế của đứa nhỏ rất đặc biệt, không phải là một đứa trẻ bình thường. Quân đội sau khi thảo luận kỹ lưỡng, đã quyết định ngày mai sẽ hộ tống đứa trẻ quay về thủ đô. Tiếp nối tập trước, ngày mai em sẽ đi thủ đô rồi. Đây là một ít tiền, em cầm lấy đi. Đến thủ đô muốn mua gì thì cứ mua. Lâm Thù Vinh có chút kinh ngạc, bởi vì bên trong có rất nhiều tiền. Nhìn sơ qua chắc cũng phải hơn 1.000 tệ. Ở thời đại này, lương của mọi người đều chỉ có mấy chục tệ. Ngay cả Thẩm Kim Hàn với tư cách là đoàn trưởng, phụ cấp 1 tháng cũng chỉ có 150 tệ. Mà có thể đưa ra hơn 1.000 tệ, đã là một khoản tiền khổng lồ ở thời đại này rồi. Đưa hết cho em rồi, trên người anh còn không? Anh còn, những năm qua anh đã làm rất nhiều nhiệm vụ. Hệ số nguy hiểm đều khá cao. Mỗi lần hoàn thành nhiệm vụ trở về đơn vị, cấp trên khen thưởng cũng rất nhiều. Nên anh đã tích góp được không ít. Nếu em cảm thấy không đủ, ngày mai anh đi rút thêm một ít về. Quân đội thưởng cho anh nhiều như vậy, chứng tỏ số tiền này đều là dùng mạng đổi lấy. Sao lại đưa cho em tiêu xài tùy tiện như vậy? Đưa cho em thì sao gọi là tùy tiện được? Anh là đàn ông con trai, suốt ngày không huấn luyện thì cũng là đi làm nhiệm vụ. Không tiêu hết nhiều thế đâu. Ở nhà tôi cũng không thiếu mấy đồng bạc tôi gửi về. Bây giờ em là đối tượng của anh, đưa cho em là chuyện nên làm. Nếu không đủ thì lại bảo anh, em có tiền tiêu mà. Trên người em có tiền. Lâm Thù Vinh mỉm cười. Phải nói là có người hào phóng với mình như vậy. Quả thực tâm trạng cũng không tệ. Hơn nữa đa số phụ nữ đều sẽ thấy rất rung động. Của em là của em. Đây là phần anh đưa. Không giống nhau đâu, đoàn trưởng Thẩm. Anh đây là đã xác định chọn em rồi sao? Hào phóng như vậy, không sợ em tiêu hết tiền rồi lật lọng sao? Anh thấy em rất tốt. Nếu em không muốn ly hôn nữa, thì hai ta cùng nhau chung sống. Anh sẽ đối xử tốt với em. Lâm Thù Vinh nghe thấy lời của Thẩm Kim Hàn, liền cúi đầu suy nghĩ. Lúc này chấp nhận Thẩm Kim Hàn là lựa chọn tốt nhất. Bởi vì một khi ly hôn, không chỉ gia đình buồn lòng, mà tôi cũng có thêm một tờ giấy ly hôn. Chủ yếu là điều kiện của đối phương cũng không tệ. Người nhà là cán bộ ở sảnh chính quyền thành phố Bắc Kinh. Anh ấy cũng là một đoàn trưởng. Tương lai tiền đồ rộng mở. Theo lý mà nói, tôi có thể nhắm mắt chấp nhận luôn rồi.
Còn kén chọn gì nữa chứ? Vậy được rồi, dù sao cũng đã đăng ký kết hôn rồi. Chúng ta cứ thử chung sống xem sao. Mẹ mơ, được. Thời gian không còn sớm nữa. Nghỉ ngơi sớm đi. Sáng mai anh gọi em dậy. Được, vậy nhé. Sau khi Lâm Thù Vinh trở về phòng, đầu óc vẫn còn hơi rối bời, nhưng rồi cũng chìm vào giấc ngủ lúc nào không hay. Rất nhanh đã đến ngày hôm sau. Em gái Thù Vinh, vất vả cho em rồi. Đợi khi hoàn thành nhiệm vụ, anh sẽ xin tổ chức khen thưởng cho em. Vậy đã quyết định thế nhé. Em chờ khen thưởng của tổ chức đấy. Chắc chắn rồi. Chúng anh đợi em trở về. Chỉ tiếc là lần này cậu Thẩm lại có nhiệm vụ khác, không thể đi cùng được. Nhưng bên chú đã cử những tay súng giỏi đi theo rồi. Không cần sợ có nguy hiểm đâu. Vâng, đoàn trưởng Thẩm có việc bận của anh ấy. Một mình cháu có thể lo được ạ. Vậy được, các cháu xuất phát đi. Hôm nay đi máy bay. Trong một ngày là có thể đến Kinh Thị rồi. Người ở bên đó sẽ sắp xếp chỗ ở. Yên tâm đi, chiếc xe khởi động rồi lao về phía trước. Lữ trưởng và những người khác vẫn còn đứng tại chỗ, nhìn theo bóng chiếc xe khuất dần. Lúc này mới chậm rãi quay về. Tốt, rất tốt. Cô bé này được đấy. Đúng là một nhân tài. Hai đứa bây giờ không đòi ly hôn nữa rồi chứ? Không ạ, chúng cháu định sẽ chung sống tốt với nhau. Vậy thì tốt quá. Một người là sinh viên đại học có năng lực, một người là sĩ quan quân đội tài giỏi. Tuy thói quen sinh hoạt có chút khác biệt, nhưng dù thế nào đi nữa, luôn có thể hòa hợp được thôi mà. Hai bên cùng bao dung lẫn nhau một chút, ngày tháng rồi sẽ êm đẹp thôi. Tôi thấy Lâm Thù Vinh rất khá. Cậu xem, con bé rõ ràng là học y, nhưng các phương diện khác đều rất xuất sắc. Tiếng Anh giỏi, phong thái lại điềm đạm. Mới 20 tuổi mà làm việc còn đáng tin hơn nhiều người. Lữ trưởng hoàn toàn không bận tâm chuyện cô gái này, thuê người chăm sóc hay làm những việc nhà. Khi ưu điểm của một người đã quá nhiều, thì những chuyện nhỏ nhặt này đều không thành vấn đề. 10 giờ tối, Lâm Thù Vinh thuận lợi đến Kinh Thị. Cô Lâm, lần này đa tạ cô rất nhiều. Chúng tôi đã sắp xếp xong chỗ ở rồi. Đưa đứa trẻ đến khách sạn trước. Sau khi đoàn tụ với gia đình, cô cũng sẽ ở lại khách sạn đó luôn. Được, nghe theo sự sắp xếp của các anh. Rất nhanh sau đó, xe đã đến một khách sạn cao cấp. Ba Dân, cha của đứa trẻ, đang tìm hiểu tình hình từ Lâm Thù Vinh. Ông hỏi về lúc bị bắt đến vùng biên phòng, tình hình và những gì đứa trẻ đã trải qua. Ở cách đó không xa, các cán bộ quân đội, họ đều là những nhân vật lớn được phái đến để xử lý việc này. Thấy Lâm Thù Vinh bình tĩnh giao tiếp với Ba Dân, ngược lại họ còn thấy hứng thú. Cô gái này là ai vậy? Nghe điện thoại từ phía biên phòng báo qua, hình như là vợ của một đoàn trưởng. Không ngờ lại có năng lực như vậy. Cô gái này tên gì tôi cũng không biết, nhưng dù sao tôi thấy đây là một nhân tố tốt. Mau đi hỏi thăm xem là vợ nhà ai nào. Cuối cùng, bà Dân và đứa trẻ dưới sự hộ tống của binh lính đã được đưa đến một nơi khác. Một người đàn ông trung niên trông rất hiền từ đi tới. Cô bé khá đấy chứ? Cháu học đại học ở đâu vậy? Nghe nói cháu là vợ của một đoàn trưởng ở biên phòng. Là nhà ai thế? Biết đâu chú lại quen đấy. Chào chú, cháu học ngành y ở trường y thuộc Đại học Kinh Thị của chúng ta. Cháu cũng vừa mới tốt nghiệp không lâu. Chồng cháu họ Thẩm, là đoàn trưởng của đơn vị đồn trú biên phòng. Đốc sát trưởng Tần Trấn sững sờ. Là vợ của thằng nhóc Thẩm Kim Hàn sao? Lâm Thù Vinh hơi ngạc nhiên. Xem ra nhà họ Thẩm ở Kinh Thị có địa vị không nhỏ. Biểu cảm của những người này dường như đều quen biết Thẩm Kim Hàn. Vâng, chồng cháu là Thẩm Kim Hàn. Chẳng phải nghe nói thằng nhóc đó vì ông cụ trong nhà mà cưới một cô gái nông thôn sao? Hình như không phải là sinh viên đại học mà. Cháu đúng là cô gái nông thôn. Nhưng chuyện này có chút phức tạp. Có lẽ sau này chú hỏi người lớn nhà họ Thẩm thì sẽ biết ạ. Cháu cũng không tiện nói rõ. Mình còn chưa gặp mặt gia đình chồng tương lai nữa. Hay là tìm lý do trốn trước đi. Được rồi, nếu cháu thấy không tiện nói, để lúc khác chú hỏi lão Thẩm vậy. Trong nhà có con dâu ưu tú thế này, sao lại giấu kỹ thế chứ? Đúng rồi, cháu định về nhà lão Thẩm ở à? Chú cũng đang tiện đường đây. Làm gì có đạo lý đơn thương độc mã đi gặp bố mẹ chồng chứ? Không phải nên đợi Thẩm Kim Hàn cùng đi sao? Hơn nữa chuyện này cũng nhanh quá rồi. Lâm Thù Vinh cảm thấy hơi căng thẳng, chỉ có thể tùy tiện tìm một cái cớ. Đốc sát trưởng, lần này cháu qua đây là giáo sư ở trường có việc tìm cháu. Ngày mai cháu còn phải đến trường một chuyến. Ở Kinh Thành có lẽ sẽ hơi bận rộn. Sau đó, cháu và Thẩm Kim Hàn sẽ đích thân về nhà bái phỏng ạ. Cứ gọi chú là chú Tần là được rồi. Tiểu Thẩm cũng gọi như vậy mà. Vậy được rồi, bây giờ cũng muộn rồi. Vừa hay chỗ ở đã sắp xếp cho cháu. Chính là ở trong khách sạn này luôn. Đường xá xa xôi tới đây cũng vất vả rồi. Cháu nghỉ ngơi trước đi. Đến vâng, chú Tần. Vậy cháu đi nghỉ trước đây ạ.
Lâm Thủ Vinh trở về phòng khách sạn, quan sát căn phòng một chút. Có thể thấy nơi này rất cao cấp. Nhưng vì ngồi xe cả ngày mệt mỏi, cô ấy tắm rửa xong là lăn ra ngủ ngay.